Trong vài năm gần đây, ngày càng có nhiều nhóm học máy thảo luận về việc so sánh các hệ thống học máy với hiệu suất cấp độ con người. Tại sao vậy? Tôi nghĩ có hai lý do chính. Thứ nhất là do những tiến bộ trong học sâu, các thuật toán học máy đột nhiên hoạt động tốt hơn nhiều. Và vì vậy, trong rất nhiều lĩnh vực ứng dụng, việc các thuật toán học máy thực sự trở nên cạnh tranh với hiệu suất cấp độ con người là khả thi hơn nhiều. Thứ hai, hóa ra quy trình thiết kế và xây dựng hệ thống học máy, quy trình này hiệu quả hơn nhiều khi bạn đang cố gắng làm điều gì đó mà con người cũng có thể làm. Vì vậy, trong những trường hợp đó, việc nói về việc so sánh hoặc cố gắng bắt chước hiệu suất cấp độ con người trở nên tự nhiên. Hãy xem một vài ví dụ về điều này có nghĩa là gì. Tôi đã thấy trên rất nhiều tác vụ học máy rằng khi bạn làm việc với một vấn đề theo thời gian, trục x là thời gian. Đây có thể là nhiều tháng hoặc thậm chí nhiều năm mà một số nhóm hoặc một số cộng đồng nghiên cứu đang làm việc với một vấn đề. Tiến độ có xu hướng tương đối nhanh khi bạn tiếp cận hiệu suất cấp độ con người, nhưng sau một thời gian, thuật toán vượt qua hiệu suất cấp độ con người, và sau đó tiến độ về độ chính xác thực sự chậm lại, và có thể nó vẫn tiếp tục tốt hơn. Nhưng sau khi vượt qua hiệu suất cấp độ con người, nó vẫn có thể tốt hơn. Nhưng hiệu suất, độ dốc của việc độ chính xác tăng lên nhanh như thế nào? Thường thì điều đó chậm lại, và hy vọng rằng nó đạt được một số mức hiệu suất tối ưu về mặt lý thuyết. Và theo thời gian, khi bạn tiếp tục tạo thuật toán, có thể là các mô hình ngày càng lớn hơn trên ngày càng nhiều dữ liệu, hiệu suất tiệm cận nhưng không bao giờ vượt quá một số giới hạn lý thuyết, được gọi là lối Bayes tối ưu. Vì vậy, lối Bayes tối ưu, hãy nghĩ về điều này như là lối tốt nhất có thể, rằng không có cách nào để bất kỳ hàm ánh xạ nào từ x đến y vượt qua một mức độ chính xác nhất định. Ví dụ, đối với nhận dạng giọng nói, nếu x là các đoạn âm thanh, một số âm thanh quá nhiễu, không thể biết được bản ghi chính xác là gì. Vì vậy, lỗi hoàn hảo có thể không phải là 100%, hoặc đối với nhận dạng mèo, có thể một số hình ảnh quá mờ đến mức không ai, hoặc bất cứ thứ gì có thể biết được có mèo trong bức ảnh đó hay không. Vì vậy, mức độ chính xác hoàn hảo có thể không phải là 100%. Và lối Bayes tối ưu, hoặc lối Bayes tối ưu Bayes, hoặc đôi khi gọi tắt là lối Bayes, là hàm lý thuyết tốt nhất để ánh xạ từ x đến y, mà không bao giờ có thể vượt qua được. Vì vậy, không có gì đáng ngạc nhiên khi đường màu tím này, cho dù bạn có làm việc bao nhiêu năm với vấn đề này, bạn không bao giờ có thể vượt qua lối Bayes hoặc lối tối ưu của Bayes, và hóa ra tiến độ thường khá nhanh cho đến khi bạn vượt qua hiệu suất cấp độ con người, và đôi khi nó chậm lại sau khi bạn vượt qua hiệu suất cấp độ con người. Và tôi nghĩ có hai lý do cho điều đó. Tại sao tiến độ thường chậm lại khi bạn vượt qua hiệu suất cấp độ con người? Một lý do là hiệu suất cấp độ con người, đối với nhiều tác vụ, không khác xa so với lối Bayes tối ưu. Bạn biết đấy, mọi người rất giỏi nhìn vào hình ảnh và cho biết liệu có một con mèo hay nghe âm thanh, và ghi lại nó. Vì vậy, vào thời điểm bạn vượt qua hiệu suất cấp độ con người, có thể không còn nhiều khoảng trống để cải thiện. Nhưng lý do thứ hai là miễn là hiệu suất của bạn kém hơn hiệu suất cấp độ con người, thì thực sự có một số công cụ nhất định bạn có thể sử dụng để cải thiện hiệu suất mà khó sử dụng hơn khi bạn đã vượt qua hiệu suất cấp độ con người. Vậy, ý tôi là thế này. Đối với các tác vụ mà con người khá giỏi, và điều này bao gồm nhìn vào hình ảnh và nhận ra mọi thứ, nghe âm thanh hoặc đọc ngôn ngữ, các tác vụ dữ liệu tự nhiên mà con người thực sự có xu hướng rất giỏi. Đối với các tác vụ mà con người giỏi, miễn là thuật toán học máy của bạn vẫn kém hơn con người, bạn có thể nhận được dữ liệu được gắn nhãn từ con người. Nghĩa là, bạn có thể yêu cầu mọi người, yêu cầu những người làm thuê cao hơn để gắn nhãn các ví dụ cho bạn để bạn có thể có thêm dữ liệu để cung cấp cho thuật toán học của mình. Một điều chúng ta sẽ nói đến vào tuần tới là phân tích lỗi thủ công. Nhưng miễn là con người vẫn hoạt động tốt hơn thuật toán học của bạn, bạn có thể yêu cầu mọi người xem xét các ví dụ mà thuật toán của bạn mắc lỗi, và cố gắng hiểu rõ hơn về lý do tại sao một người làm đúng nhưng thuật toán lại làm sai. Và chúng ta sẽ thấy vào tuần tới rằng điều này giúp cải thiện hiệu suất của thuật toán của bạn, và bạn cũng có thể có được một phân tích tốt hơn về độ chệch và phương sai, điều mà chúng ta sẽ nói đến một chút.
Nhưng miễn là thuật toán của bạn vẫn hoạt động kém hơn con người, bạn có những chiến thuật quan trọng này để cải thiện thuật toán của mình. Trong khi đó, một khi thuật toán của bạn hoạt động tốt hơn con người, thì ba chiến thuật này khó áp dụng hơn. Vì vậy, đây có thể là một lý do khác tại sao việc so sánh với hiệu suất cấp độ con người lại hữu ích, đặc biệt là đối với các tác vụ mà con người làm tốt. Và tại sao các thuật toán học máy có xu hướng thực sự giỏi trong việc cố gắng sao chép các tác vụ mà con người có thể làm, và cố gắng bắt kịp, và có thể vượt qua một chút hiệu suất cấp độ con người. Cụ thể, mặc dù bạn biết độ chệch là gì, và phương sai là gì, hóa ra việc biết con người có thể làm tốt như thế nào đối với tác vụ có thể giúp bạn hiểu rõ hơn về mức độ bạn nên cố gắng giảm độ chệch, và mức độ bạn nên cố gắng giảm phương sai. Tôi muốn cho bạn thấy một ví dụ về điều này trong video tiếp theo.